Phật dạy, hãy mỉm cười. Vì nụ cười là đóa hoa nở từ trái tim an tịnh. Khi ta mỉm cười, mọi khổ đau dường như tan chảy, nở hờ sương sớm tan dưới ánh mặt trời. Một nụ cười không chỉ là biểu hiện của niềm vui, mà còn là dấu hiệu của sự hiểu biết và bao dung. Trong cuộc đời, ai cũng có lúc mệt mỏi, tổn thương, nhưng thay vì oán trách, hãy mỉm cười với chính mình. Bởi chỉ có nụ cười xuất phát từ tâm an mới có thể xoa dịu những vết thương sâu thẳm nhất. Hãy mỉm cười. Dù chỉ là một nụ cười nhỏ thôi, cũng đủ khiến thế gian này bớt lạnh lùng hơn. Như hoa sen vẫn nở giữa bùn, nụ cười của ta cũng có thể nở giữa cuộc đời nhiều sóng gió. Phật dạy, mỗi ngày trôi qua mà ta vẫn biết mỉm cười, là một ngày ta đã sống trong chánh niệm và bình an.